Xin chào các bạn. Xưa nay các bạn hay quét sơn theo cách thông thường, đó là các bạn lấy cái cọ, bạn thấm vào sơn và các bạn quẹt như vậy. Khi mà quét một hai cái á, thì nó sẽ hết sơn. Cách này thì nó rất là mất công và nó rất là lâu. Bây giờ mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách để quét sơn rất là nhanh và cũng rất là hiệu quả các bạn. Bây giờ đầu tiên các bạn chỉ cần lấy một cái chai nhựa như vậy và một cái cọ. Đầu tiên các bạn chỉ cần cắt cái cán của cái cọ này ra. Và các bạn sẽ khoan cho nó một lỗ. Các bạn chỉ cần khoan cho nó một lỗ như vậy. Giờ chúng ta sẽ lấy cái nắp chai nhựa này, chúng ta sẽ lấy bật lửa, chúng ta sẽ hơ cho nó. Các bạn chỉ cần làm cái nó một lỗ như vậy. Và chúng ta sẽ đưa cái đầu của cọ này vào. Tiếp theo là chúng ta sẽ lấy keo, chúng ta sẽ cố định nó lại. Như vậy là đã xong rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta chỉ cần lấy sơn rồi chúng ta đổ vào trong cái chai này. Và bây giờ chúng ta chỉ cần đậy nắp lại và chúng ta sẽ sơn, rất là tiện lợi cho chúng ta. Khi các bạn nghiêng xuống, các bạn chỉ cần bóp nhẹ một chút xíu là sơn nó sẽ thấm qua cái lỗ hồi nãy chúng ta đã khoan. Thì chúng ta có thể quét. Cái này thì các bạn quét chừng nào hết sơn ở trong cái chai này thì thôi, các bạn sẽ chăm thêm sơn. Cách này thì rất là nhanh và rất là hiệu quả. Các bạn không cần phải chấm sơn nhiều lần. Rất là nhanh nha các bạn. Cách này rất là nhanh và cũng rất là nhanh và cũng rất là hiệu quả cho chúng ta. Nếu các bạn thấy video có hay và hữu ích, các bạn hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha các bạn. Xin cảm ơn các bạn.